80.838 ca COVID-19 mới, Hưng Yên bổ sung hơn 11.000 F0. Ngày 31 tháng 3, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 80.838 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, giảm gần 5.000 trường hợp so với ngày hôm qua, cả nước còn gần 3.000 F0 nặng đang điều trị. Tính từ 16 giờ ngày 30 tháng 3 đến 16 giờ ngày 31 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 80.838 ca nhiễm mới, trong đó 11 ca nhập cảnh và 80.827 ca ghi nhận trong nước, giảm 4.932 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh. Thành phố có 56.105 ca trong cộng đồng, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 8.054 F0 ghi nhận trong ngày. Tiếp đó là Phú Thọ 3.415, Nghệ An 3.399, Yên Bái 3.156, Đắk Lắk 3.107, Lào Cai 2.981, Hải Dương 2.864, Bắc Giang 2.688, Quảng Ninh 2.509, Quảng Bình 2.352, Hà Giang 2.344, Lạng Sơn 2.159, Vĩnh Phúc 2.039, Thái Bình 1.966, Bắc Cạn 1.917, Sơn La 1.813, Hưng Yên 1.784, Tuyên Quang 1.672, Bắc Ninh 1.653, Vĩnh Long 1.642, Cao Bằng 1.630, Bình Định 1.437, Quảng Trị 1.369, Cà Mau 1.265, Lâm Đồng 1.264, Hà Nam 1.258, Tây Ninh 1.238, Thái Nguyên 1.179, Điện Biên 1.164, Hòa Bình 1.160, Lai Châu 1.097, Ninh Bình 1.046, Thành phố Hồ Chí Minh 924, Quảng Ngãi 920, Bến Tre 876, Bình Dương 827, Bình Phước 766, Hà Tĩnh 757, Đà Nẵng 736, Bà Rịa, Vũng Tàu 688, Nam Định 672, Thừa Thiên Huế 589, Trà Vinh 539, Thanh Hóa 535, Đắk Nông 426, Phú Yên 408, Khánh Hòa 386, Hải Phòng 365, Bình Thuận 341, Quảng Nam 270, Kon Tum 179, An Giang 178, Bạc Liêu 166, Kiên Giang 161, Long An 125, Cần Thơ 101, Đồng Nai 97, Đồng Tháp 85, Sóc Trăng 52, Ninh Thuận 20, Hậu Giang 12, Tiền Giang 5. Ngày 31 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Hưng Yên đăng ký bổ sung 11.517 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 91.762 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.564.609 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 96.747 ca nhiễm trong đợt dịch thứ 4. Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.556.876 ca. Trong đó có 7.516.196 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.474.782, Thành phố Hồ Chí Minh 594.585, Nghệ An 391.871, Bình Dương 376.566, Hải Dương 344.058. Về tình hình điều trị, trong ngày có 250.482 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 7.519.013 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.975 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.379 ca, thở oxy dòng cao HFNC 281 ca, thở máy không xâm lấn 99 ca, thở máy xâm lấn 216 ca, ECMO 0 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 31 tháng 3 ghi nhận 39 ca tử vong tại Bến Tre 5, Bình Thuận 4, Cao Bằng 4 ca trong 2 ngày, Phú Yên 4, Bạc Liêu 2, Đắk Lắk 2, Lâm Đồng 2, Quảng Ninh 2, Sóc Trăng 2, Vĩnh Long 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Cà Mau 1, Gia Lai 1, Hà Nam 1, Hà Tĩnh 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn 1, Quảng Ngãi 1, Tây Ninh 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 50 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.493 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do COVID-19 tại nước ta xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 30 tháng 3 có 224.848 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 206.106.897 liều.